Xin chào mọi người, mình là Cường IT. Sau đây bài chia sẻ kinh nghiệm về phần mềm Rosso Producer. Trước khi xem cái clip hướng dẫn này, các bạn nhớ nhấn vào đăng ký kênh và quả chuông thông báo để xem những bài hướng dẫn mới nhất của mình nhé. Ở đây dưới link clip này thì sẽ có cái đường link để mà tải. Thì để mà viết được tiếng Việt trong Rosso á, chúng ta cần phải tải cái font nó về, cài cái font rồi chúng ta mới có được cái font trong phần mềm, còn không là sẽ không có thấy được. Rồi các bạn chờ cỡ 5-10 giây gì đó, nhấn vào skip ad. Rồi ở đây hiện lên, chúng ta chỉ cần nhấn block thôi. Ở đây các bạn để ý khi mà nó không quay á, thì các bạn làm lại nha. Các bạn copy cái link rồi các bạn cứ làm việc làm lại thôi. Các bạn copy link rồi bạn bay nó lại trong cái thanh địa chỉ rồi bạn làm lại là từ đầu là được rồi. Rồi ok, click vào this link. Rồi sau đó chúng ta sẽ chọn tải về. Ok, sau khi tải xong về chúng ta sẽ có một cái folder giải nén như thế này. Chúng ta nhấn chuột phải và chọn extract here. Ở đây sẽ có hai folder font khác nhau. Ở đây là cái font thư pháp. Mình sẽ cài. Rồi ở đây các bạn chỉ cần nhấn Ctrl A và chuột phải chọn install như thế này. Hiện gì cứ nhấn yes là được. Rồi ok. Sau đó tiếp theo là chúng ta sẽ cài cái font này nhiều hơn này. Đó, Ctrl A và chuột phải chọn install. Đó. Thế là đã xong cái bước mà cài full cái bộ font Verni để mà viết tiếng Việt trong Rosso. Giờ chúng ta sẽ mở Rosso lên. Thì các bạn lưu ý trước khi cài font á thì các bạn nên thoát hết cái phần mềm Rosso ra nha. Không thôi là nó không có, các bạn mở phần mềm nó sẽ không có thấy được đâu. Rồi ở đây mình chỉ cần viết tiếng Việt có dấu thì chỉnh Unicode về cái chế độ đó là Verni Windows và nhấn OK. Rồi mình sẽ viết nha, anh Cường này. Đấy. Đó, như thế này ha. Còn đây, font đây, chúng ta chỉ cần chọn những cái font nào mà bắt đầu bằng chữ Verni là được. Còn những cái font này không phải đâu nha. Entry đây là cái này không phải đâu, nhìn nó ná thôi chứ không phải đâu. Chúng ta chỉ cần kéo xuống. Khi mà cài có font Verni trong máy thì kéo xuống là thấy ngay. Rồi ok. Đó, cứ font bắt đầu bằng chữ Verni như thế này. Ok thôi. Rồi tiếp theo á, là ví dụ như bây giờ là đây là mình gõ lại đúng không? Còn nếu mà mình muốn copy những cái chữ trên mạng thì sẽ làm như thế nào? Bây giờ mình sẽ gõ cái bài này, mình sẽ tìm một cái lời nhạc. Đây, khi mà các bạn gõ nó sẽ bị lỗi rồi thấy không? Rồi các bạn chuyển lại nha. Rồi ở đây mình sẽ có một đoạn này đi. Rồi chúng ta sẽ tạo một cái test new này và test document như thế này nha, và bay nó ra. Ok, ở đây chúng ta không thấy gì đúng không? Nó bị lỗi rồi đúng không? Chúng ta chỉ cần chỉnh sửa lại tí. Đó. Rồi ok, sau đó chúng ta chọn hết toàn bộ, nhấn Ctrl C thêm một lần nữa nha. Sau đó chúng ta sẽ mở cái Unicode lên vào phần expand này.
cái này nó thôi, các bạn chỉ còn nhấn cái phím tắt. Nhấn phím tắt đó là Ctrl Shift Alt F6 cho mình thôi, cho nhanh đi. Đó, nó sẽ hiện cái bảng này lên. Nhớ là các bạn mà bấm không được cái bảng này lên đó là do các bạn chưa có mở cái phần mềm Unicode lên thôi nha. Các bạn chưa có cài trên máy, còn đã cài thì sẽ bấm được. Hoặc là nó bị xung đột với một phần mềm khác, các bạn tắt cái phần mềm đó đi. Sau đó chúng ta sẽ cái nguồn này, chúng ta sẽ chọn là Unicode, và cái đích này, destination này chúng ta sẽ chọn nó là Verni. Ok, và nhấn convert. Sau đó chúng ta sẽ vào lại browser. Ở đây mình sẽ làm một cái tab mới nhé. Rồi chúng ta chỉ cần bay nó ra thôi. Đó, giống như bay văn bản vậy đó, thì thôi. Ok nha. Rồi chúng ta phải thay đổi form gì đó tùy ý. Ok. Còn nếu mà các bạn không làm thao tác như thế á, các bạn sẽ bị lỗi như thế này này. Đây là cái thứ mình sẽ copy trực tiếp từ trên mạng này. Đó, bây giờ các bạn thấy ra nó bị lỗi như thế này đúng không nào? Thì cơ bản bởi vì đây là font của cái bản mã Unicode, không phải bản mã Verni, nó sẽ không nhận ra. Ok, chúc các bạn thành công. Nếu clip thứ hay thì nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bye and see you next time. Mình là Cường ET.